Đây là Switch AKKO Creamy Purple Pro. Switch tactile mới nhất của AKKO với hành trình ngắn và phản hồi tactile rõ rệt. Switch có cấu tạo top housing làm bằng PC, stem nylon Pro được AKKO tùy biến, bot housing PA, lực kích hoạt ở 30g trên 50g. Switch có pre-travel 2mm trên tổng hành trình 3mm, hành trình khớp tactile ở 0,5mm. Cảm nhận của mình âm thanh giòn không quá to. Hành trình ngắn, lực nhấn nhẹ dễ chịu.